Chào mừng các bạn quay trở lại loạt bài hướng dẫn sử dụng ArcGIS Pro. Hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với chương số 2. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về phần mềm ArcGIS Pro. Trước tiên thì các bạn mở một cái project lên. Chúng ta mở project của chương 2 lên. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về phần giao diện, những cái chức năng, những cái công cụ ở trên giao diện của ArcGIS Pro. Chúng ta mở dữ liệu mà lần ở chương 1 á, chúng ta đã tải về ha. Đây. Rồi, thì chúng ta sẽ mở chương số 2, chúng ta mở trước một cái dữ liệu. Đây, chúng ta mở trước, chúng ta sẽ mở cái project này lên. Thì một lát chúng ta cũng sẽ sử dụng. Rồi, được rồi nè các bạn. Trước tiên thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn sơ lược về các menu, về phần giao diện nhé, về các menu của ArcGIS Pro. Mình không gọi là menu mà chúng ta sẽ gọi là cái tab đi. Thì đây là theo cái thuật ngữ mới ha, theo đúng với giao diện ribbon. Thì giao diện ribbon nó là như thế này. Đầu tiên sẽ có một cái khu vực trên đây nha. Đây là nơi sẽ chứa các tab, đây là cái ribbon, và trong ribbon này sẽ chứa các tab. Tab là mỗi một tab như vậy sẽ tập trung các công cụ, các chức năng mà nó liên quan với nhau. Nó được cùng dùng để sử dụng một cái phạm trù công việc gần như nhau. Chúng ta có là các tab như là tab project nè, chúng ta có tab map nè, tab insert nè, tab analyst nè, tab view, edit, tab memory và tab share. Thì các tab ở đây á sẽ là cái tab mặc định khi chúng ta mở một cái project lên, ta sẽ thấy luôn nằm ở đây. Ngoài ra nó còn có một số tab nữa mà các tab này sẽ xuất hiện khi mà chúng ta thực hiện những cái tác vụ có liên quan. Thì cái thuật ngữ mà ở đây sử dụng đó chính là các tab ngữ cảnh ha. Nó sẽ xuất hiện khi mà chúng ta đang sử dụng một cái chức vụ, một cái chức năng nào đó. Rồi, bây giờ chắc là chúng ta sẽ đi sơ lược qua từng cái công cụ bên trong của phần. Đây là các tool nè, mình gọi là công cụ á, trong các công cụ trong từng cái tab. Thì ở trong từng cái tab như vậy á, người ta lại phân ra thành các group, clipboard, group navigate, đúng không? Rồi group layer, group selection, đúng không? Thì cũng tương tự cái ý tưởng là trong tab thì đã chứa những cái công cụ liên quan với nhau, và bây giờ trong đó người ta lại phân ra cụ thể hơn nữa là người ta phân thành các group, thì các group này là chứa các công cụ lại liên quan với nhau nhiều hơn nữa. Đây, đây có group clipboard liên quan đến việc lưu trữ sao chép, liên quan tới bộ nhớ tạm nè, rồi tab này là tab điều hướng nè, tất cả những công cụ liên quan đến điều hướng, di chuyển á, bản đồ á. Rồi đây là các layer thì liên quan đến việc hợp tác với các layer dữ liệu. Đây, mình sẽ đi sơ lược qua một số cái chức năng trên, bắt đầu từ menu project, bắt đầu từ tab project, xin lỗi các bạn ha, bắt đầu từ tab project. Rồi, trong tab project đầu tiên á, là cái nút này được dùng để trở lại cái giao diện ban nãy, là giao diện chính ban nãy. Nút new thì sẽ giúp chúng ta new, nếu chọn new thì chúng ta sẽ tạo ra được một cái đây, để đến new thì new nó sẽ tạo cho chúng ta một cho ta những cái tùy chọn để tạo mới một cái project ha, tạo mới một cái project. Project được tạo mới thì cung cấp chúng ta là 1, 2, 3, 4 cái template mẫu, 4 cái template mẫu. Template blank này thì nó là một cái template trắng hoàn toàn, không có gì hết. Chúng ta có thể xây dựng dữ liệu bắt đầu từ đây. Không thì chúng ta có một cái template là global scene. Global scene này thì nó sẽ tạo ra một cái project, đó là project 3D. Project 3D. Nhưng mà trên phạm vi toàn cầu thì nó tương tự như chúng ta tạo ra một cái chúng ta tương tự như chúng ta sử dụng cái template của ArcGlobe trong ArcGIS Desktop nha. ArcGIS for Desktop. Ở đây là local scene. Thì local scene nó thì lại tương tự, nó chính là một cái, cũng là 3D, nó sẽ tương tự như một cái template mà chúng ta sử dụng với ArcScene. Ở cùng là map thì đây là dữ liệu 2D, thì tương tự như là những cái file MXD mà chúng ta sử dụng map document chúng ta sử dụng với ArcMap. Rồi đó, thì ngoài ra chúng ta có thể mở một cái project chúng ta đã có sẵn lên. Đó. Ở menu open thì open ở đây là chúng ta sẽ
mở những cái project mà chúng ta đã có. Chúng ta có thể mở những project mà chúng ta đã có lên, có thể là bất kỳ từ đâu, có thể từ Portal, từ máy tính vân vân. Còn ở đây là chúng ta có một cái là save, thì save nó sẽ lưu trữ lại toàn bộ những cái là gì và liên quan tới cái phần mà chúng ta đã cấu hình trong cái project này, mình sẽ lưu trữ lại. Nó cũng giống như cái việc chúng ta lưu trữ một cái map document, một cái file AMD khi sử dụng ArcMap vậy đó. Rồi với save as thì ở đây á, save as đây thì nó giống cũng như cái việc là chúng ta sẽ lưu trữ lại với một cái tên khác thôi, cho phép chúng ta lưu trữ cái project này với một tên khác. Tuy nhiên các reference tới dữ liệu thì không thay đổi, nó vẫn sẽ reference giống như cái phiên bản gốc của chúng ta reference tới lớp dữ liệu đó, thì lớp dữ liệu đó trong database nó sẽ reference đến như vậy, nó không thay đổi về cái reference. Tiếp nữa là Portal, thì Portal ở đây á, nó sẽ bao gồm là có thể là Git Online và Portal for Git. Thì đây là nơi chúng ta có thể lấy các dữ liệu nè, cách sử dụng các dịch vụ, lấy các dữ liệu, và đồng thời nó cũng là nơi để nó sẽ kiểm tra chúng ta có được những cái chúng ta sẽ truy xuất vô được những cái dịch vụ nào. Rồi với license thì nó sẽ check chúng ta biết là cái license chúng ta thì chúng ta được quyền sử dụng những cái dịch vụ nào và không được quyền sử dụng những dịch vụ nào. Và option thì option đây cho phép chúng ta thực hiện một số cái tùy chỉnh khi chúng ta mở project của chúng ta, một số tùy chỉnh ví dụ như về việc lưu trữ này như thế nào, vân vân. Thì trong đó sẽ có nhiều, thì chúng ta có thể sẽ tìm hiểu sau. Rồi thì mình sẽ giới thiệu sơ về menu, về cái tab project như vậy. Giờ chúng ta sẽ đến với tab map. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu các công cụ trong tab, tiếp tục lại với tab map. Trong tab map thì trước tiên ta sẽ cùng tìm hiểu công cụ Explore. Thì công cụ Explore đây nó được hiện một số chức năng là sao? Khi mà chúng ta chọn công cụ Explore rồi đó, thì chúng ta nhấn chuột trái để chúng ta có thể chúng ta lên một đối tượng thì chúng ta sẽ có được một cái thông tin, một cái pop-up thiền thông tin của cái feature cái đối tượng đó. Nếu giữ chuột trái và chúng ta giữ chuột trái nhé, và chúng ta kéo thì nó sẽ trở thành chức năng bend, nó sẽ kéo cái bản đồ đi theo cái hướng chúng ta mong muốn nha. Rồi mình kéo đến đây. Tiếp tục là khi mà chúng ta sử dụng chuột phải, chúng ta nhấp chuột phải thì sẽ cho ta ra một cái menu ở cạnh ở đây. Rồi tương tự bây giờ nếu chúng ta sử dụng con lăn thì sẽ zoom, chúng ta lăn chuột thì sẽ zoom in hoặc zoom out. Rồi tiếp tục là chúng ta sẽ có một tính năng nữa, đó là chúng ta sẽ giữ chuột phải giữ chuột phải và chúng ta kéo. Thì khi nào chúng ta giữ chuột phải chúng ta kéo thì lúc bây giờ cũng trở thành chức năng zoom in hoặc zoom out, tùy vào cái hướng chúng ta kéo đẩy lên, đẩy chuột lên, đẩy chuột xuống thì nó sẽ zoom in và zoom out. Thì tất cả các hướng này nè, ví dụ như nhé, việc lăn con chuột, ví dụ như chúng ta sẽ lăn con chuột về phía trong, tức là lăn con chuột sao nó quay về phía mình thì trở thành là zoom out. Chúng ta lăn con chuột đẩy về phía trước, con lăn đẩy về phía trước thì sẽ thành zoom in. Cái hướng zoom out, zoom in này chúng ta có thể cấu hình bên trong project và chúng ta có thể cấu hình ở trong option ha. Rồi tiếp tục là menu, tiếp tục là chức năng bookmark. Thì bookmark thì các bạn nào đã từng làm việc với bản đồ và làm việc với ArcGIS và desktop các bạn biết rồi, nó sẽ đánh dấu cái location lại, cái vị trí lại. Ví dụ như mình muốn đánh dấu vị trí này, mình bookmark và sau đó mình sẽ tạo một cái bookmark mới và sau đó chúng ta sẽ đặt tên bookmark đó. Vâng, rồi sau đó thì khi đó chúng ta xỏ xuống ở đây thì chúng ta sẽ có tên cái bookmark mới nằm ở đây. Được chưa? Tương tự bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu, ở đây chúng ta còn có hai chức năng đó là zoom in và zoom out. Thì cái năng này cũng giống như map thôi. Ở đây chúng ta nhấp một cấp nó sẽ zoom vào, nhấp một cấp thì sẽ zoom ra. Ở đây là hai chức năng này sẽ bắt lại cái màn hình phía trước, cái vị trí phía trước chúng ta đã từng di chuyển qua. Ví dụ ở đây thì tất cả những vị trí nãy giờ mình đã di chuyển qua. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi qua với group layer. Thì group layer đây chúng ta có tool có cái chức năng là add data. Thì add data nó cho phép chúng ta rất là nhiều tùy chọn ở đây. Với tùy chọn data, thì với tùy chọn data này nó sẽ cho phép chúng ta là thêm các dữ liệu từ dữ liệu địa lý nhá, dữ liệu có vị trí, tức là dữ liệu phi không gian, tức là dữ liệu không có vị trí vào. Thì từ các nhiều nguồn, ví dụ chúng ta có set file này, chúng ta có các feature class của database, chúng ta có ArcGIS server service layer,
vâng. Đó là nhiên liệu địa lý. Vì đối với những nhiên liệu mà phi địa lý, tức là không có khoảng không gian, thì nhiên liệu bản bình thường thì cũng có rất nhiều loại, đặc biệt là chúng ta cũng có thể như cũ thì chúng ta vẫn có thể là thêm vào file CSV, đúng không? Những cái file bản thôi, bản bình thường. Ở đây là chúng ta sẽ thì cũng giống như data thôi, nhưng mà ở đây chúng ta sẽ thêm sử dụng một cái đường dẫn. Thì thông thường đối với cái này thì chúng ta thường dẫn tới một cái file, ví dụ như file Excel hay là những cái file có đuôi.csv chẳng hạn. Đó, thì chúng ta thêm vào. Ở đây thì export data thì chức năng này nó giống với chức năng ngày trước là add xe. Thì chúng ta sẽ đưa vào một cái table. Trong table này chúng ta sẽ chứa giá trị xe của một điểm á, thì trong đó thông qua các bạn đó add vào thì những cái điểm nó sẽ được khởi tạo trên bản đồ ha. Ở đây thì theo cái brown event thì ra event này sẽ phép ta thêm vào một cái layer này, nó sẽ là một cái định tuyến, nó là một cái tuyến thì những cái điểm, một cái tuyến bao gồm cái điểm nó lại với nhau. Rồi query layer thì đây thêm vào layer, nhưng mà dựa vào cái điều kiện của ta query câu select where để thêm vào. Thì mình sẽ nói những cái phần này chúng ta sẽ đi cụ thể trong từng cái bài sau ha. Rồi tiếp này các bạn, ở đây chúng ta có một cái là add reset. Add reset ở đây nó được dùng để thêm một layer vào trong 3D thôi, vào trong project 3D. Thì cái project 3D thêm vào á, ở đây á là nó cái layer này mà khi sử dụng tính năng này chúng ta thêm vào thì nó sẽ thêm vào một cái layer mà nó đã được set up sẵn những cái biểu tượng. Thì trong 3D ví dụ như chúng ta có biểu tượng cái cây 3D, cái cây biển báo hay là đèn tín hiệu hay không gì đó, thì tất cả những thứ đó nó là được thiết kế sẵn trên cái layer này. Khi chúng ta thêm vào thì những cái biểu tượng đó nó có sẵn đó, kiểu như vậy ha. Thì ở đây là chữ preset, đây là chữ pre là trước á ha, set pre là trước vậy đó. Rồi bây giờ thì ở đây thì Paymap thì nó giống cái phần Paymap ở phần Git desktop thôi, ở Git for desktop thôi ha. Thì ở đây các bạn thấy ha, có nhiều Paymap nằm đây. Rồi nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với group selection. Group selection thì khá là quen thuộc. Ở đây là chức năng select, tool select. Chức năng select này nhấp vào đây và chúng ta chỉ kéo chọn là một đối tượng mà chúng ta kéo chọn là đối tượng ha. Và chúng ta muốn thì chuyển đối tượng thành chế độ chọn và thao tác tiếp những cái bước sau đối với đối tượng chọn này. Select ở đây thì khi mà ta xỏ xuống, ở đây chúng ta sẽ có rất là nhiều cái định dạng chuột. Khi mà chúng ta kéo thì có thể là kéo ra một hình chữ nhật, hình tròn, một cái hình đa giác bất kỳ. Rồi tiếp theo thì chúng ta có tính năng select by attribute. Select by attribute đây là chúng ta sẽ lựa chọn đối tượng, chúng ta sẽ lựa chọn đối tượng theo thuộc tính. Ví dụ như chúng ta muốn chọn những thửa đất thuộc sở hữu của một người tên gì đó, thì chúng ta hoặc là chúng ta muốn tìm kiếm như đường ống nước được làm bằng chất liệu là nhựa, vân vân. Thì ở đây chúng ta chọn vào đây và chúng ta sẽ thực hiện phần những cái phần tìm kiếm thuộc tính đó và sử dụng với mệnh đề where, tương tự tính năng ở trong Git for desktop. Ở đây thì chúng ta có là select by location. Select by location thì nó là chúng ta sẽ tìm kiếm những cái đối tượng vừa dựa mối quan hệ không gian của những cái đối tượng này. Cũng tương tự là chúng ta muốn tìm những thửa đất mà có thể là cách đường giao thông là khoảng trong vòng 100m, vâng. Rồi ở đây thì ngoài ra chúng ta sẽ mở bản thuộc tính của đối tượng lên rồi tiếp tục ở đây thì chúng ta có nút clear. Thì nút clear này nó sẽ bỏ tất cả những cái chế độ chọn ở trên của đối tượng ở trên màn hình. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với nhóm là inquiry. Inquiry ở đây nhóm này cung cấp chúng ta những cái công cụ mà chúng ta sẽ khai thác thêm được thông tin cơ bản trên bản đồ. Thứ nhất đó là infographic. Infographic ở đây cung cấp chúng ta những thông tin về được thiết kế riêng để cung cấp thông tin về nhân khẩu học. Nếu như trên dữ liệu chúng ta có những thông tin về nhân khẩu học, về dân số chẳng hạn, thì chúng ta có thể sử dụng công cụ này để khai thác các thông tin đó, ví dụ mật độ dân số, vân vân. Ở đây thì công cụ này nó sử dụng một cái gọi là nó sử dụng một cái service trên Git Online, tức là một cái service. Về service này sẽ cung cấp các tính năng để tính toán các kết quả ví dụ về mật độ dân số, vân vân. Thì sử dụng service đó trên Git Online. Điều này đồng nghĩa với việc là khi chúng ta sử dụng, chúng ta phải có được internet, thì khi đó chúng ta mới sử dụng được cái service này. Đồng thời chúng ta phải có quyền để sử dụng được cái service đó. Service đó tên là Gale Encryption. Rồi tiếp tục ở đây thì chúng ta có thêm một cái nữa, đó là cái tool, cái công cụ là measure. Thì công cụ này dùng để đo đạt. Chúng ta có thể đo đạt khoảng cách, đo đạt diện tích và có thể đo đạt được
các chu vi chẳng hạn, vân. Thì tiếp theo là công cụ về locate sẽ là công cụ chúng ta sẽ tìm kiếm. Thì thường chúng ta sẽ tìm kiếm ở đây, tìm kiếm chủ yếu là thông qua địa chỉ hoặc là tọa độ. Công cụ này cũng sử dụng một cái service ở trên Arcade Online, đó là Gale service. Thì bắt buộc chúng ta phải có một internet để chúng ta phải sử dụng được cái service này đấy ha. Rồi thì ở đây muốn nói thêm đó là cái công cụ locate này nó tương đối nó cũng giống, nếu ai đã từng sử dụng công cụ file ở trong Arcade Desktop thì nó sẽ thấy nó gần giống như vậy, nhưng trong Arcade Desktop thì chúng ta có thể tìm kiếm nhiều hơn address, tức là địa chỉ, và chúng ta có thể tìm kiếm theo tên vân vân. Thì ở đây thì công cụ này gần như là chỉ dựa vào phần địa chỉ thôi, vị trí thôi ha. Đó thì bây giờ đang sử dụng một cái Gale service. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thử vận dụng những cái công cụ chúng ta vừa tìm hiểu phía trên. Đầu tiên các bạn vào trong phần bookmark, các bạn mở lên bookmark tên là Washington Park. Đây bookmark Washington Park, vị trí của nó là ở đây. Tuy nhiên bây giờ chúng ta sẽ cần đi tới cái vị trí mà có những cái thửa đất ha, tới vị trí cái thửa đất. Các bạn xem nhé, bên đây nè, bên cửa sổ bên tay trái của mình nhé, ở đây á chúng ta có các lớp dữ liệu nè, lớp Rec nè, and Stream nè, lớp Lake and Pole nè, lớp City Limit nè, lớp Parcel nè, đúng không? Parcel nè, lớp Parcel nè, đúng chưa? Đây là thửa đất nè, đây lớp thửa đất nè. Còn đây là lớp phạm vi của thành phố nè, nha. Bây giờ chúng ta quan tâm hai lớp này ha. Rồi, tôi thấy nhá, lớp phạm vi thành phố nằm phía trên lớp Parcel nha. Rồi, tiếp nè. Bây giờ chúng ta sẽ thử dùng công cụ Explore nha, các bạn nhấp vào công cụ Explore. Sau đó chúng ta sẽ bend cái màn hình để tới được cái vị trí thửa đất. Thì các bạn nhé, giữ chuột trái ha, chúng ta kéo chuột về phía góc dưới bên trái ha, kéo chuột phía góc dưới bên trái, chúng ta kéo đi. Rồi đây chúng ta đã tới được vị trí của các thửa đất rồi. Đây ta đã tới được vị trí của các thửa. Rất là nhiều thửa ở đây, thấy không? Đó, chưa? Đây vị trí các thửa ở đây. Rồi đây là lớp mà các đường gạch, là lớp City Limit, là lớp Parcel, không chưa? Rồi bây giờ nhé, bạn thử nha. Bây giờ nãy công cụ bend rồi đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ dùng công cụ tiếp tục là Explore để chúng ta coi thông tin. Bây giờ thử nha. Các bạn ở đây mình thấy nhé, ở đây chúng ta có một cái phạm vi thành phố nằm đây nè, đây các thửa nè, thì các bạn nhấp ngay vị trí luôn, mình thử nha. Để nhấp vị trí này. Chúng ta thử xem nha, chúng ta nhấp ở vị trí này. Đây, khi nhấp xong thì chúng ta sẽ có một cái pop-up show ra và chúng ta thấy được thông tin ha. Ở trên đây á thể hiện ra cái tên lớp nè, tên lớp này nhấp vào một cái thì chúng ta có là một. Đây chỉ là cái gì? Có một cái đối tượng mà chúng ta nhấp vào á, chỉ có một thôi. Đây các bạn xem cái này ra và xem thì ta thấy là gì, cái gì ta nhấp vào đó, cái đối tượng ta mới nhấp vào đó là đối tượng có một thôi ha. Thì cái đối tượng gì rồi á chúng ta mới nhấp vào thì thông tin của nó ở đây, được chưa nha. Rồi mình đóng lại thì các bạn thử một cái nữa nè, chúng ta nhé, sổ cái đây có một dấu mũi tên nhỏ nhỏ, chúng ta sổ xuống và giờ chúng ta không để là top mod layer nữa, chúng ta chuyển qua visible layer, xong chưa? Rồi cũng vị trí đó ta nhấp vào đây, thì lúc này các bạn thấy nè, khi nhấp vào kết quả trả ra chúng ta là cái gì? Chúng ta sẽ có lớp City Limit có số 1 là một đối tượng, lớp Parcel có 2 là hai đối tượng khi ta nhấp vào từng đối tượng thì thông tin của từng đối tượng sẽ hiển thị bên dưới cho chúng ta Thì cái mình muốn nói ở đây là cái gì? Cái việc khác biệt chỗ là ở đây chúng ta có tất cả là 3 đối tượng, chúng ta nhấp thì chúng ta lấy được 3 đối tượng, ở một thì ở City Limit và 2 là ở Parcel. Nhưng tại sao nãy cũng vị trí này chúng ta nhấp thì chúng ta chỉ có một đối tượng mà thôi. Đó là phụ thuộc vào cái tùy chọn mà chúng ta đã chọn ở đây. Top mod layer có nghĩa là ở lần đầu tiên chúng ta sử dụng với tùy chọn top mod layer thì chúng ta chỉ chọn được thông tin của đối tượng nằm phía trên thôi, của lớp nằm phía trên. Thì rõ ràng đây là lớp City layer, City Limit nó nằm phía trên và phía dưới nó là lớp Parcel. Thì ở đây là khi mà chúng ta chọn qua tùy chọn là visible layer thì chúng ta sẽ chọn lên, nó sẽ bắt lên được tất cả các đối tượng thuộc các lớp mà vẫn còn hiển thị, không phân biệt vị trí luôn ha. Đó rồi ha. Thì đó là cái tính năng, cái chỗ mà công cụ Explore là có hai tính năng tùy chọn như vậy ha. Rồi cửa sổ pop-up này nè các bạn, cửa sổ pop-up này nè nó có thể thay đổi về kích thước ha, các bạn có thể thay đổi về kích thước của nó rồi thứ nhất. Cái thứ hai nữa là chúng ta ở đây còn một số tính năng là ví dụ rõ ràng nãy mình nhấp lên đây á, thì giờ các bạn chưa thấy được, chúng ta phải nhấp lên từng giá trị như thế này, nhấp lên từng giá trị như thế này chúng ta biết được cái đối tượng đó đang ở vị trí nào trên bản đồ. Ngoài cái việc đó chúng ta có thể mở tính năng chọn lên, ở đây thì đối tượng sẽ được hiển thị chọn để chúng ta biết luôn ha, không cần phải chúng ta phải nhấp đây nữa. Một cái nữa là chúng ta cũng có thể sử dụng tính năng nhấp nháy, ở đây là nó sẽ nhấp nháy đối tượng nó lên còn đây chúng ta sẽ zoom trực tiếp tới đối tượng đó ha.
Rồi, một cái mình muốn nói đây nữa là cái khả năng cái pop up này nó có khả năng đính lên trên màn hình luôn. Thì bạn thấy nhé, khi mình chọn vào top này, mình chọn vào maximize này thì lập tức là nó sẽ zoom to lên ha. Rồi còn đây là mình nói về tính năng đính màn hình, mà chọn dock một cái thì ở đây nó sẽ đính lên trên màn hình trên đây. Rồi bạn thấy ha, đó chưa. Rồi trở lại như cũ nè. Rồi bây giờ mình muốn nói thêm một điều nữa của công cụ Explore ha. Thì ở đây á, công cụ Explore bây giờ con chó chuột, con lăn của con chuột, giờ bạn lăn con chuột về phía mình, lăn vào trong phía mình thì nó sẽ trở thành zoom out, zoom out nhỏ lại. Lăn tới thì nó thành zoom in. Rồi bây giờ bây giờ mình sẽ thay đổi được cái chiều của con chuột này. Có nghĩa là giờ mình muốn là lăn chuột về mình thì nó sẽ zoom in, và lăn tới thì nó sẽ là zoom out. Thì chúng ta sẽ vào menu project, chúng ta vào option, trong option chúng ta sẽ tìm tới navigation là đây. Rồi ở đây là mouse wheel roll forward. Bây giờ forward, hồi nãy forward tới là zoom in thì kéo ngược về mình sẽ là zoom out. Thì bây giờ mình muốn ngược lại, bây giờ zoom tới sẽ là zoom out, thì cái ngược thì mình sẽ là zoom in. Sau đó các bạn ấn ok và chúng ta trở lại. Rồi thì thời điểm này nhé, bây giờ mình sẽ kéo ngược về mình thì nó sẽ không còn zoom out nữa mà sẽ là zoom in. Các bạn thấy không? Đó, và đẩy về phía trước nó sẽ là zoom out ha. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu thêm một cái công cụ nữa nè. Thử chúng ta sẽ làm với lại một công cụ chúng ta đã học nữa nè, đó là công cụ infographic ha. Bây giờ các bạn nhấp vào full extent trên đây, rồi sau đó nhấp vào infographic và bạn nhấp vào khoảng giữa trên bản đồ như thế này. Thì đây công cụ này sẽ cho chúng ta những thông tin về nhân khẩu học. Đây thì đầu tiên là chúng ta thấy được đây là một cái ở trong là add parameter, đây là tab gì, tab dân số, tab dân số. Đó thì đây sẽ biểu đồ của tab nè. Đó thì ngày xưa mình đoán ngày xưa thì chúng ta coi đây là tab trẻ, nhân số già gì đấy. Đó đây ở đây là các nó sẽ so sánh đây là cái khu vực nè, là sự thay đổi của cái tab dân số ở đây. Đó, và chúng ta để chuột vào đây thì chúng ta biết được độ tuổi của khu vực này là bao nhiêu, chiếm bao nhiêu phần trăm trong tổng dân số ha. Đó. Rồi thì các bạn nhấp chuột qua bên phía trái hoặc phải thế này, chúng ta sẽ có thêm những cái thông tin khác về nhân khẩu học. Các bạn thấy ha. Đó, thu nhập. Rồi chưa, dân nè, đây là cái phần về dân tộc nè, đấy chưa. Rồi đóng lại xong. Bây giờ nhé, các bạn sẽ lưu lại project này với lại một cái tên khác bằng vào project, chúng ta chọn save as. Thì save đây thì chúng ta sẽ lưu trực tiếp vào trong, chúng ta đang chương 2 đúng không, thì chúng ta sẽ lưu lại với tên mình, bạn đánh tên bạn thôi là được rồi, this how. Rồi bạn sẽ save lại, rồi ra một tên khác. Rồi thì khi chúng ta lưu lại đây là bây giờ là project này nó sẽ ở trạng thái là cái project mà chúng ta mới vừa lưu lại ha. Đây là project mà chúng ta nè, bạn thấy không, this how ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục qua một tiếp theo, chúng ta sẽ tìm hiểu tới các tab ngữ cảnh, tức là các tab sẽ xuất hiện khi chúng ta thực hiện nó thuộc vào một cái nhóm chức năng nào đó. Những tab này sẽ xuất hiện khi chúng ta thực hiện một cái chức năng thì có liên quan tới nó thì nó sẽ xuất hiện. Mình ví dụ nhé, ở đây thì mình sẽ thử cho các bạn xem. Ví dụ như ở trong cái phần nội dung này nè, trong cái panel nội dung này chúng ta có các lớp. Ở đây thì nếu như mình nhấp vào một cái layer nào đó, đây mình nhấp vào layer này thì các bạn thấy rằng ở trên đây các bạn để ý thấy rằng ở trên đây sẽ có một cái menu ngữ cảnh xuất hiện nè, một cái tab ngữ cảnh đó là feature layer. Có nghĩa là cái tab này nó sẽ chứa các chức năng mà chỉ liên quan sử dụng cho phần layer này thôi. Và khi nào chúng ta nhấp vào layer thì chúng ta mới thấy được cái tab chức năng này. Đó, thì đó là những menu ngữ cảnh nó được gọi là thông minh khi xuất hiện vào phù hợp và đúng cái chức năng nó cần thôi. Thì trong cái tab ngữ cảnh này thì sẽ có nhiều tab ngữ cảnh khác nữa mà chúng ta sẽ tìm hiểu trong các chương sau. Thì trước tiên thì ở đây mình sẽ hướng dẫn giới thiệu trước đối với tab ngữ cảnh feature layer. Rồi thì trong tab ngữ cảnh feature layer này chúng ta có 3 tab là tab experience, tab labeling và tab data. Thì ở đây tab experience, mình nhắc vào tab experience trước nhé. Thì trong tab experience nó có các group như là visible, brand, effect, drawing, extrusion và lại 3D, 3D. Thì ở đây
experience tức là về cái diện mạo, thì tab experience sẽ là nơi chúng ta thực hiện các tính năng, có các tính năng như là về thiết lập những gì liên quan tới bằng hiển thị của cái layer này. Ví dụ như chúng ta có tỷ lệ hiển thị, về tỷ lệ nè, chúng ta có về các hiệu ứng về độ trong suốt nè, rồi về symbol, chưa? Thì đối với hai cái extrusion với lại 3D đây á, thì được sử dụng cho 3D scene, 3D scene. Extrusion ở đây thì cho phép chúng ta sẽ xây dựng các mở rộng các đối tượng 2D dựa trên nền 3D, có nghĩa là chúng ta có xây dựng thêm các trụ đèn nè, build các trụ đèn ra gì đó, về như vậy. 3D ở đây chúng ta thấy được các mặt của một đối tượng 3D nha. Thì hai cái này được sử dụng cho 3D. Rồi tab thứ hai đó là tab labeling. Đây, ở tab labeling chúng ta có là group layer, class, visible rank, text symbol, label, placement và map. Thì ở đây chúng ta có là 6 cái group 6 cái group. Thì tab label đây á, được dùng các tool, sẽ chứa các tool để thêm các label lên cho các đối tượng. Rồi ở đây chúng ta có label class, thì group label class đây sẽ chứa sẽ cho phép chúng ta là các công cụ sẽ cho phép chúng ta tạo ra các label mà dựa trên một cái nhóm đối tượng. Tức là lúc bây giờ trên một lớp sẽ có nhiều kiểu label khác nhau và nó sẽ dựa trên những cái nhóm đối tượng. Ví dụ như chúng ta sẽ đặt tên label cho tuyến đường giao thông, thì cao tốc nó sẽ label, đường cao tốc sẽ label là một cái cách thức khác. Rồi đường nội ô, tức là đường trong đô thị á, đường nội thị thì nó sẽ thể hiện label theo một cái cách thức khác. Thì đó là những tính năng của label class. Rồi đối với text symbol thì sẽ cho phép chúng ta điều chỉnh về phần text của các label. Chúng ta có thể in đậm, in nghiền, chữ gạch chân, vân vân, rồi set up cái kiểu chữ thì đây là phần text symbol. Rồi group label placement thì cái group này nó sẽ gồm cái chức năng cho phép chúng ta là chúng ta sẽ cho phép group này sẽ dùng cái tool ấy, sẽ cho phép chúng ta là tùy chỉnh tới cái việc là cái label cái label đó nó sẽ hiển thị ở vị trí nào. Đối với line thì phía trên, ta có phía trên, phía dưới, đè lên, đúng không? Thì nó sẽ tùy thuộc vào trong cái lớp đối tượng của chúng ta, hay đó là lớp điểm, lớp vùng. Ví dụ lớp vùng thì nó sẽ thế này, còn lớp đường thì nó sẽ thế này. Đấy, nó có sự khác biệt như vậy. Rồi group cuối cùng mình muốn nói đó là group map. Thì group map đây sẽ quản lý cách mà phần mềm sẽ vẽ các label, các nhãn lên trên bản đồ. Ví dụ như chúng ta sẽ có pause ở đây, có nghĩa là tạm dừng cái việc ghi nhãn. Thì việc này chúng ta sẽ tăng tốc cái việc làm việc với bản đồ hơn. Thì thời điểm này bắp vào đây thì nhãn sẽ không được ghi. Hoặc là chúng ta có thể xem những cái nhãn mà nó không thể nào có chỗ để đặt được. Và một cái nữa trong mod thì chúng ta đây có là sử dụng cái Maplet Label Engine. Thì đây là cái mặc định mà Agistro sẽ sử dụng là Maplet Label Engine. Thì chúng ta sẽ bấm bỏ thì Agistro sẽ chuyển qua sử dụng là cái mặc định đó chính là Every Standard Label Engine. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục thực hành để tìm hiểu kỹ hơn về feature layer. Thì chúng ta sẽ phải mở một cái project mới lên các bạn ha. Chỗ này và open. Rồi chúng ta sẽ mở một project mới. Mở project 2B. Rồi tiếp theo các bạn ở trong tab map và ở trong cái group layer, bạn nhấp vào cho mình là add data. Thì sau khi bấm add data thì bạn thấy ở bên đây bên trái chúng ta sẽ có là một cái là project. Thì các bạn nhấp vào project trong project các bạn sẽ thấy là có database và folders. Thì các bạn nhấp vào database. Thì trong khi bạn nhấp vào database thì ở đây chúng ta sẽ thấy được là chúng ta có hai cái database, là một cái là intro Agistro exercise 2A và một cái là triple village git. Thì các bạn nhấp kép chuột vào trong cái intro Agistro exercise 2A và chúng ta sẽ thấy có 3 lớp dữ liệu. Bây giờ các bạn sẽ mở hết tất cả 3 lớp dữ liệu này cho mình. Các bạn có thể là mở từng lớp, nhưng để nhanh chúng ta sẽ giữ control và chúng ta sẽ chọn 3 lớp, sau đó chọn open. Ok. Rồi các bạn chú ý nè, đây là các lớp dữ liệu mà chúng ta đã vừa mới thêm vào. Tuy nhiên ấy, ở đây cái lớp này để đều được đặt tên lại hết rồi thì chúng ta không biết được lớp trong feature lab hồi nãy đó, lớp này có tên là BDDG, nhưng mà bây giờ ta thấy là tên là building.
Thì cái việc này là chẳng qua là cho chúng ta thay đổi cái tên đặt cho cái feature lab này thôi. Các bạn có thể chuột phải vào chọn property. Thì trong property các bạn vào chúng ta sẽ có rất là nhiều cái chức năng bên đây, cái tab bên đây. Thì tab render đây là tên building. Thì chúng ta có thay đổi cái tên này. Chúng ta có thể thay đổi tên này building rồi gì đó, chúng ta thay đổi cái tên này, ví dụ như là không có, mình sẽ ví dụ nhé, mình đổi là building one, đó mình ok nhé. Thì bây giờ chúng ta nhấp vào tab building, đây để nhấp vào tab building rồi đó. Thì cái việc thay đổi này thì nó sẽ giúp ta phần hiển thị bên trên đây thôi, nhưng mình sẽ trả lại tên như cũ nhé. Đó, thì tương tự cho hai lớp này chúng ta có thể thay đổi tên cho hai lớp này, còn tên nằm đây đó. Rồi vậy thì khi mà bạn muốn biết lớp này nó là lớp cái tên này là lớp nào, là trong dữ liệu thì nó chính là cái feature lab nào, thì chúng ta chuột phải và chúng ta coi phần suột thôi. Đây phần suột thì chúng ta biết được feature lab, đây feature lab, tên feature lab là bddg building footstring footprints rồi nhé, alias của nó là building xong. Thì bây giờ chúng ta sẽ làm tiếp một bước tiếp theo là chúng ta sẽ khám phá, tìm hiểu và thực hành cái việc là chúng ta sẽ đổi cái symbol cho nó ha. Thì đây khi các bạn nhấp vào tab building nhé, các bạn nhấp vào lớp building thì ở trên cái tab thông minh đã xuất hiện rồi nè. Thì đây là trong cái tab là experience, chúng ta experience thì chúng ta sẽ đổi được cái symbol cho đối tượng này. Rồi ta sẽ đổi màu nhé. Ở đây chúng ta sẽ có màu xanh, người ta sẽ đổi thành một màu khác. Rồi các bạn nhấp vào symbol. Rồi ở đây các bạn thấy không, khi nhấp vào symbol thì các bạn sẽ chọn như mình ở đây, nó có chọn là symbol ha. Rồi ở đây chúng ta có symbol, thì đây là symbol hiện tại, nhấp vào đây thì ta thấy là có rất là nhiều cái symbol khác nè, tôi thấy rất là nhiều symbol khác nhau ha. Thì bây giờ mình sẽ chọn một cái màu nào đó bất kỳ, mình chọn một màu khác đi. Đây chúng ta sẽ chọn thành màu blue này chẳng hạn. Đấy giờ thì bây giờ nó sẽ trở thành màu blue rồi, đây sẽ thay đổi luôn các bạn nhé, thay đổi luôn rồi đó. Rồi trở lại việc đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ phải đổi tiếp cho đổi symbol cho lớp này. Thì lớp này chính là lớp đường xe lửa ha. Thì các bạn phải đổi tên, lát mình sẽ đổi tên lớp này luôn. Giờ tiếp theo các bạn đổi symbol nó ha, các bạn nhấp vào lớp này, các bạn nhấp vào lớp từ nãy building nè, thì các bạn nhấp vào lớp này thì mình thấy bên đây có thay đổi luôn á. Rồi bạn tương tự ha, nhấp vào. Thì bây giờ mình còn phải đổi tên nó, cái ký hiệu đó là ký hiệu đường xe lửa. Thì bây giờ trong đây rất là nhiều nè, đây rất là nhiều ha. Giả sử như đây đường xe lửa cái mình cần, nhưng mà giả sử như nó không nằm ở đây, nó nhiều lắm, tìm không ra thì chúng ta chỉ có phần search nè, ta search thử. Rồi enter. Đây là cái mà chúng ta sẽ có 3 cái đúng không ạ? Chúng ta sẽ phải chọn mẫu 1, mẫu 2, mẫu 3. Thì giờ mình chọn mẫu này đi nhé. Rồi đã được đổi ha. Rồi xong. Bây giờ tiếp tục á, mình sẽ đổi tên này luôn. Mình sẽ đổi tên này là thành là mình lên đây mình đổi nè, name nè, mình trở thành là rel. Rồi ok. Rồi bây giờ đến lúc chúng ta phải lưu process lại rồi. Bây giờ mình sẽ lưu lại nhé, mình lưu lại save as, mình sẽ lưu lại với tên của chúng ta nhé. Ở đây giờ chúng ta sẽ lưu lại là yes house, chúng ta phải sửa lại là this house to speed it. Ok save. Rồi bây giờ chúng ta sửa, đây là lớp tim đường nè, chúng ta sửa lớp tim đường thành lớp đường thôi, chúng ta bỏ tim đường đi. Ok các bạn, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục symbol cho lớp đường, lớp tim đường. Thì ở đây là mình hơi đi thêm một cái tính năng nữa trong cái phần symbol. Hồi nãy mình chỉ, nãy giờ là các bạn nhấp vào symbol nhé, hồi nãy chúng ta symbol một cái đường đơn thôi, tức là symbol này sẽ hiện chung cho tất cả các đối tượng thuộc lớp. Thì bây giờ mình sẽ đi thêm một sáng nữa, chúng ta symbol mà phân cho cái áp dụng thêm một cái tiêu chí khác, chúng ta phân theo loại. Thì các bạn nhấp vào unit symbol, thì nhấp vào unit symbol, xong ở bên field này nè, các bạn chọn cho mình một cái trường tiêu chí. Thì giờ mình sử dụng tiêu chí RD, tức là cấp độ đường nè. Đó, thì bây giờ sẽ chọn cấp độ đường. Hiển nhiên đây chúng ta muốn thêm một tiêu chí thứ hai là nhấn add field thôi ha. Còn đây mình đang làm cho một tiêu chí là cấp độ đường. Thì bạn thấy đường đây chúng ta có là cấp độ là đường đô thị nè,
đường liên các bang nè, và đây là các đường cao tốc nè. Đó, thì bây giờ ứng với một cái bên đây ta có một cái biểu tượng, bây giờ mình sẽ chọn nó những cái biểu tượng khác nhau ha. Nhấp vào đây, để hiện cái tab property và tab Granary. Thì Granary đây, cái tab Granary đây là thư viện nè, nó sẽ hiển thị cho các bạn xem nhé. Có nhiều đường ở đây, rất là nhiều loại đường. Thì là đường cao tốc nè, đường chính nè, đường phụ nè. Thì giờ cái đường hồi nãy mình chọn á, bây giờ quay lại nè, bây giờ mình sẽ chọn đầu tiên đó là đường trong đô thị đi, đường trong đô thị đúng không? Nhấp vào đường đô thị. Thì ở đây mình thử mình tìm city road thì có không nhé. Có vẻ như không có, vẻ như không có. Rồi thôi, thì bây giờ ta quay lại như cũ thôi. Ở đây thì mình sẽ chọn là loại đường là đường nhỏ nè ha. Rồi đối với đồng thời nhé, khi bạn chọn vào property á, thì bạn có cái kiểu của đường, mình nhấp vào property đi, bạn biết được là sẽ là kích thước của đường. Thì đây ở đây là đơn vị đang đo thì là point, thì chúng ta có thể đổi thành đơn vị cm được luôn ha. Đổi ở đâu? Đổi ở đây nè, vào đây là chọn option, thì bây giờ chọn vào đơn unit nè, thì trong unit này chúng ta sẽ có đây, các bạn chọn 3D symbol, và đây chúng ta sẽ chọn là cm. Mình thấy rằng á, thì đơn vị sẽ được đổi ra là cm ở đây ha, cm chưa? Rồi bây giờ mình sẽ chuyển lại như cũ đi, option nè, unit nè, chuyển lại như cũ nhé. Ok, rồi bây giờ nhé, ta hãy đổi kích thước đường ở đây được rồi ha, bạn biết rồi. Tiếp tục nè, quay lại, thì bây giờ nhé, ta sửa tiếp cho thằng country thì chúng ta chọn là major đi, là đường chính đi. Rồi tương tự bây giờ chúng ta sẽ tiếp cho thằng highway thì nó sẽ màu này. Thì highway nhưng mà có vẻ như là màu không được đẹp lắm, mình sẽ chuyển thành highway, mình sẽ cho nó là màu đỏ đi. Highway là màu đỏ. Rồi nó bấm gì đây? Install đi, chưa? Rồi sau đó chúng ta sẽ highway màu đỏ nha. Rồi qua lại Granary, bắt ra lại. Yes. Rồi đây là những cái đường màu đỏ nè, highway, còn đây là đường nội thành. Rồi chúng ta save lại ha, thì đơn giản hơn, ở thanh Width Symbol Toolbar này, thì tất cả những công cụ trên đây được gọi là ở thanh Width Toolbar ha. Thì chúng ta chọn nhấp vô đây, chúng ta sẽ save lại. Rồi save project này lại. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với một cái tab tiếp theo, đó là tab label. Thì giờ chúng ta sẽ hiển thị cái nhãn lên nhé. Bây giờ chúng ta nhấp vào label đây, nhấp vào label, group label, nhấp vào label, thì khi đó phần mềm sẽ vẽ các nhãn của các đường lên ha. Rồi bây giờ nhé, bây giờ sau khi nhấp vào đó rồi, chúng ta sẽ nhấp vào cái này, chúng ta nhấp vào bảng để mở bảng thuộc tính label class lên. Đây, một bảng thuộc tính label class để mở lên. Rồi nhé, các bạn nhấp vào position. Thì nhấp vào position rồi các bạn sẽ thấy đây chúng ta sẽ có rất nhiều tùy chọn. Các bạn tập trung vào đây reduce size. Reduce size đây sẽ giúp chúng ta là giảm cái kích thước font size lại, tự động điều chỉnh kích thước font size để khi mà ta zoom to zoom nhỏ thì cái chữ này sẽ tự động điều chỉnh. Thì đây các bạn chú tích vào reduce. Khoan đã, giờ mình muốn cho bạn xem cái này trước nhé. Bây giờ mình sẽ thử nè. Bây giờ mình sẽ thử là chúng ta sẽ zoom lên. Đây, nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ zoom lại vị trí cũ. Rồi giờ ta nhấp vào đây. Chọn 4 đi, chọn 2.5. Bây giờ cho đó nhé. Rồi giờ bây giờ chúng ta thử nè. Này, nhỏ hơn, các bạn thấy không? Nhỏ hơn. Có nghĩa là gì? Bây giờ giữa việc có và không có, giữa việc có và không có, tính năng là reduce font size, thì các bạn thấy sự khác biệt là gì? Kích thước phông chữ chúng ta sẽ không thay đổi, đúng không? Có nghĩa là gì? Ở đây nó sẽ giảm cái font size đi cho nó phù hợp. Bạn có sử dụng thì sẽ giảm cái font size đi cho phù hợp, bạn thấy không? Kích thước phù hợp đi, và nó sẽ thể hiện vị trí, thì do kích thước nhỏ hơn thì vị trí sẽ có đủ và sẽ thể hiện khác đi, bạn thấy nhé. Đó,
thì có sự khác biệt ở đây nè, thấy không? Nhé. Thì đây là tối thiểu là bao nhiêu point, và mỗi một lần như vậy thì nó sẽ tăng giảm là khoảng bao nhiêu point, mình sẽ điều chỉnh ở đây. Ok các bạn, bây giờ chúng ta sẽ tới làm thêm một phần nữa nhé, đó là phần 3D. Bây giờ mình sẽ dữ liệu này dữ liệu mình 2D đúng không, nhưng mình có một cái lớp là footstring á, lớp footstring là cái lớp rồi chúng ta có hồi nãy chúng ta có lớp building nè. Bây giờ chúng ta sẽ build lên 3D từ lớp building này. Bây giờ các bạn sẽ làm sao ở trong cửa sổ catalog nè, ở cái tab project này nhé, panel project nè, các bạn mở phần map ra. Thì trong phần map này chúng ta có là map 3D và scene, thì giờ mình sử dụng scene nhé. Thì cái gì chúng ta sẽ thêm một cái view vào đây nữa, là view này view scene. Thì cái bộ view map này toàn bộ vẫn nằm ở đây, không ảnh hưởng gì hết nhé. Một view scene, sau đó chúng ta chọn chuột phải lên và chọn open local view. Rồi thì khi các bạn mở lên chúng ta sẽ có một cái view scene như thế này. Đây ta thấy dùng công cụ explore đó, chúng ta có thể lăn chuột này để còn thấy được là cái dạng 3D của nó ha. Đấy, lăn chuột này đó, rồi đúng chưa? Rồi bây giờ chúng ta sẽ các bạn thì ở mặt định đó nhé, mặt định đó thì các bạn sẽ không có cái lớp này đâu, lớp này mình có thêm vào, bạn remove đi nha. Thì đúng ra là nó sẽ như thế này thôi. Rồi sau đó tại đây đó coi như đây là một project mới, một cái view mới nhá, thì các bạn phải vào đây nè, các bạn phải vào map, các bạn add một lớp dữ liệu vào đó. Thì chúng ta sẽ add trực tiếp là lớp bb footstring vào, đây là lớp này add nó vào. Rồi chúng ta add vào thì sẽ có một cái màu như thế này là màu mặc định của nó ha. Rồi bây giờ làm gì? Bây giờ chúng ta sẽ build cái này lên, thì các bạn trở lại tab Aspirant nè, nãy tab map á, đúng không? Các bạn ở bên tab map các bạn trở qua tab nhấp vào layer này, rồi trở vào đây nhé. Thì trước tiên á, nhiệm vụ đầu tiên á là các bạn phải mang cái giờ nó là 2D thôi nhé, các bạn phải mang cái lớp building này nè, các bạn đặt lên nhóm 3D layer thì đặt lên nhóm 3D layer, được chưa? Rồi ở nhóm 3D layer, rồi sau đó các bạn nè vào lại tab feature layer này, không tab Aspirant này, thì trong đây các bạn thấy không, bây giờ mình chỗ tile nè là chỗ execution, đây là liên quan đến 3D nè, nãy hai cái group này mình nói là sử dụng cho 3D đó, thì bây giờ nó là 3D rồi đó. Bây giờ các bạn chọn vô đây, chọn cái bay 2, có nghĩa là này nó sẽ dựa vào một cái trường nha, cái trường độ cao rồi nhé. Xong thì tiếp theo các bạn chọn fill nè, thì fill đây các bạn sẽ chọn là estimate là ước tính. Rồi xong chưa rồi bây giờ nhé, chúng ta sẽ thử nhé. Bây giờ các bạn sẽ bây giờ các bạn vào bạn qua tab map nè, vào trong bookmark nè, sẽ chọn chúng ta chọn lên cái scene bookmark nè thì các bạn thấy nhá, ở đây nó sẽ show chúng ta thấy được là phần 3D thì cái phần 3D này có được là do ở bên đây nè, do bên đây nhé, do đây chúng ta đã có hồi nãy, nếu mà đây không có gì nhé thì do bên đây chúng ta có, đã chọn cái tile rồi, nếu chọn nên thì nó sẽ là như thế này thôi. Đây là trường hợp là giống như là ban đầu mà nó chỉ là 2D, thì chỉ lúc mà chúng ta chọn đây, chúng ta chọn base 2 và sau đó chúng ta chọn trường estimate thì nó mới hiển thị cho chúng ta là 3D. 3D thì tương tự ở đây chúng ta có thể thay đổi cái symbol này luôn, có thể thay đổi cái màu, thì đây các bạn có thể thay đổi một cái màu nào đó bất kỳ mình sẽ chọn lại một cái màu nào đó cho nó đẹp hơn, màu xanh này đi đó, như vậy thì đây là những cái khối 3D chúng ta. Rồi các bạn ha, đây là phần 2D nè, đây là phần 3D nè. Ok các bạn, chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn về phần 3D ở cái chương tiếp theo. Thì bây giờ là tổng kết lại là chương này chúng ta đã tìm hiểu những gì rồi. Đầu tiên các bạn đã biết được một cái giao diện, chúng ta đã biết được phần giao diện, sơ lược phần giao diện của phần mềm Eclipse Pro ha, với menu là ribbon với các ribbon đó, với các ribbon tab đây, với các ribbon tab. Rồi chúng ta biết được các tab rồi, biết một số công cụ trên các tab rồi, chúng ta tìm hiểu được một số cái tab rồi là tab ngữ cảnh nữa để xuất hiện khi mà chúng ta sử dụng cho từng cái chức năng thôi. Đồng thời chúng ta đã tìm hiểu về 3D, một xíu về việc dựng lên 3D từ dữ liệu 2D. Thì chương 2 sẽ tạm ngưng ở đây và hẹn gặp các bạn ở chương 3. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.